Rồi bây giờ bắt đầu pha test thứ hai. Kinh vậy. Rồi ơi, ghê trời. Bắt đầu nha, quay Hải. Rồi ok. Ba động cơ. Ghê hả ta? Quá ba động cơ. Cao hơn. Tắt điện hay mất không? Đúng rồi, mất một động cơ không? Mất động cơ hả? Thấp quá. Mất một động cơ liền đó. Cái này giống xả 120 cơ rồi luôn. Bị ghi rồi. Phải chơi cái cục pin này giống anh đó thôi à. Khủng quá mà đáng quay chừng. Nó đến đoạn cuối là nó kêu kinh nha.